tìm hiểu kỹ rồi. Phải. Để tao coi được không? Nè, phải không? Để tao. Nè. Mày dám giật chồng đó hả? Nè, con người không làm con giáp thứ 13 đi giật chồng người ta. Hai người làm cái gì con bé? Nè, mấy người là ai vậy? Sao tới công ty người ta làm loạn? Sếp, chị có sao không vậy? Hai người là ai? Sao lại đến đây hành hung tôi? Đường là sếp lớn của một công ty mà lại dám giật chồng người khác hả? Mặt thì nhìn cũng đẹp đó, mà nhân cách gì thối nát quá vậy? Cái gì? Giật chồng? Tôi giật chồng hai người hồi nào? Nè, không giật chồng người ta ha, mà tay trong tay đi với chồng người ta như vậy là sao đây? Hả? Ủa, đây là em mà sếp. Ủa, cái này tao mày nhìn nhầm. Không phải là tôi. Sao? Ngay cả tình nhân của chồng mình mà hai người còn nhìn nhầm thì hỏi sao mà hai người không giữ được chồng? Thôi, nhân viên của cô thì cũng có ra gì đâu, thì sếp cũng chả ra gì. Đúng rồi đó. Nè, khi nãy hai người nhìn nhầm tôi có thể du di bỏ qua. Nhưng còn nếu đứng đây cố ý bôi nhọ danh dự người khác thì đừng có trách tôi. Không bỏ qua là chị làm gì được tôi? Làm gì được? Đơn giản thôi, lên hầu tòa. Nè nha, đừng có hù dọa nghe chưa? Tôi không hù dọa, đưa họ đi. Nè, làm cái gì vậy? Thả tao ra coi, làm cái gì vậy? Sếp. Còn cô, đi theo tôi. Ê, nhìn vậy mà làm tiểu tao á mày. Bề ngoài ngoan hiền vậy, ai ngờ là cáu già. Tôi không ngờ bà lại là người như vậy đó Vi. Uổng công tôi tin tưởng bà bấy lâu nay đó. Tôi không phải vậy đâu. Bà nói bà không có vậy hả? Bằng chứng rõ ràng rành rạch như vậy bà nói bà không có. Bà có biết vì chuyện của bà mà công ty bị mang tiếng theo không? Đúng là con sâu làm đầu người canh. Cô chưa đi nữa hả? Sếp cho em ở lại được không sếp? Tôi không thể chấp nhận một nhân viên có nhân cách như vậy làm việc tại công ty này. Mời cô đi cho. Nhưng mà những dự án em chưa có làm xong. Hôm ấy sếp cho em làm xong rồi, em đi sau được không? Vắng mợ thì chợ vẫn đông. Không có cô thì sẽ có nhân viên khác làm. Cô không cần phải lo điều đó. Cô thu xếp đồ rồi đi. Hân. Dạ. Em phụ trách lo những cái việc còn lại của Vi. Chuẩn bị tài liệu, hồ sơ. Ngày mai lên họp với chị. Dạ em biết rồi. Dự án này là của Vi, nhưng mà bây giờ giao cho em rồi thì em có toàn quyền quyết định. Nhớ bám sát với bên khách hàng, làm đúng kế hoạch của mình nha. Dạ. Thật sự ra thì chị cũng thấy tiếc lắm, vì Vi là nhân viên có năng lực nhưng mà lại như vậy. Khi biết chuyện em cũng buồn lắm chị. Vì ở trong công ty chỉ có em với Vi là thân nhau thôi à. Thú thật với chị là em biết chuyện Vi làm trà xanh cũng lâu rồi, nhưng mà em không có dám nói thôi. Em cũng khuyên Vi nhiều lần lắm rồi. Em cứ nghĩ là Vi sẽ suy nghĩ lại, ngờ đâu Vi vẫn như vậy. Biết người ta có vợ, người khác cũng khuyên răng rồi mà vẫn gian díu như vậy. Lần này làm gây ảnh hưởng tới chị, tới công ty thì chị không có bỏ qua được. À, mà hai người hôm bữa tới đánh chị á, hình như không phải là vợ của ông ta. Dạ, sao chị biết ạ? Thì hai người đó nói mà. Họ nói là có người đứng đằng sau thuê họ đến để đánh chị. Chắc là bà vợ tôi hai bà đó đúng không chị? Chị đã cho người điều tra rồi, nhưng mà vợ của ông ta lại không hề biết chuyện chồng ngoại tình. Nên chị nghĩ là có thể là một cô tiểu tam khác nữa. Nên chị đã hẹn để cho họ ít tiền để họ khai ra, rồi lôi cô ấy cho pháp luật xử lý. Em sao vậy?
Dạ không có sao đâu chị. Chị ơi, chắc là em xin phép ra ngoài làm việc tiếp nha. Dạ em chào chị. Ê nè. Trời ơi hết hồn à. Hai bà đó nha, hai bà có biết là mình đã làm gì không? Trời ơi, tại sao đi đánh sếp của tôi vậy? Trời ơi, ai đâu mà biết. Giờ cô đưa cho tôi cái tấm hình nhìn nhỏ con nó nhìn thì tôi lộn. Chán hai bà thiệt luôn á. Nè, cầm đi. Tiền này là tiền tôi bịt miệng hai bà đó. Liệu hồn nha, mốt có gặp cô ta mà có hả đưa cực hình hay là đưa tiền bạc gì cũng được khai tôi ra đâu đó, hiểu chưa? Cái đó là không biết. Sao? Đừng có nói là tính làm tiền với tôi nha. Tôi đang giúp hai bà đó. Hai bà mà không nghe lời tôi là ba đứa mình đi tù như chơi. Cô ta là thú dữ, không dễ đối phó đâu. Khá khen cho một màn kịch ném đá giấu tay. Chị sao chị lại... Sao lại ở đây chứ gì? Tôi đã đi theo cô từ nãy giờ rồi. Tôi không biết gì hết nha. Cô ta là kẻ chủ mưu á. Đi. Chị ơi, chị nghe em giải thích nha. Mọi chuyện không phải như vậy đâu. Chẳng phải cô nói nhân chứng vật chứng rõ ràng thì không thể nào chối được hay sao? Cô tưởng tôi là con cá sẽ mắc vào cái lưới của cô hả? Nhưng cô lầm rồi. Cô có thể giăng một cái lưới, tôi cũng có thể giăng một cái lưới khác to hơn, để xem tôi và cô ai mới là cá chui vào cái lưới đó trước. Sau khi nói chuyện với Vi, tôi đã biết được hình ảnh trong bức hình là một sự cố Vi gặp phải với một người đàn ông lạ mặt ngay trong bữa tiệc sinh nhật của cô. Vì vậy, tôi đã bắt đầu nghi ngờ và điều tra thì biết được người đàn ông đó không hề có mối quan hệ gì với hai người phụ nữ hôm đó và tình trạng hiện tại là độc thân, nên càng khiến tôi khẳng định được trong sự việc này có người cố ý muốn hãm hại danh dự của Vi. Chị nghe em giải thích đó chị. Em giải thích đi. Tấm hình và những lời hai người đó nói là như thế nào? Chị, thiệt ra là em gặp ảnh trong hôm sinh nhật của Hân. Rồi sau đó ảnh say quá, ảnh nhờ em đưa ảnh về nhà thôi. Rồi trưa hôm sau ảnh qua công ty mời em ăn cơm coi như là cảm ơn à. Chứ thiệt ra là em với anh cũng không có thân thiết gì lắm đâu. Mà em cũng không biết sao lại có người chụp tấm hình đó nữa. Chỉ vậy thôi hả? Em nói thiệt? Em nói thiệt. Sau đó tôi đã bắt đầu lên kế hoạch giăng lưới rà soát tất cả mọi người. Và chỉ có cô là người có phản ứng. Cô lại còn nói là đã biết trước chuyện của Vi, làm tôi hết sức nghi ngờ cô. Nên tôi đã bịa ra chuyện sẽ tra hỏi hai người phụ nữ kia, làm cho cô nóng lòng, tức tốc và đi tìm gặp họ thương lượng, để rồi bị tôi bắt tại trận. Cô đúng là đồ rắn độc. Rắn độc? Hình như có cái gì sai sai ở đây á. Rắn độc hình như không phải là tôi, mà là cô mới đúng. Hân, sao mày làm vậy với tao? Tao với mày dù gì cũng thân với nhau mà. Ai thân với mày? Mày nói mày thân với tao, mà trước mặt cô ta mày luôn cướp công của tao. Vậy mà gọi là thân hả? Mày nói gì với Hân? Tao chưa bao giờ cướp công của mày hết. Thôi mày im đi. Còn cô nổi tiếng là người chính trực, mà tại sao cô lúc nào cũng thiên vị cô ta? Tất cả những dự án tôi luôn dốc lòng hết sức để làm ra nó, nhưng cô luôn phớt lờ nó. Còn cô ta có lúc nào cũng thừa nhận công sức của cô ta. Rõ ràng là tôi vào công ty làm lâu hơn mà. Tại sao bây giờ cô ta được lên chức trưởng phòng, còn tôi thì không? Chính vì cái tư duy bảo thủ đó của cô mà cô mới đánh mất đi nhiều cơ hội của mình. Cô có biết tại sao những dự án cô làm ra tôi lại không chọn mà lại chọn cô Vi không? Vì những dự án mà cô làm ra có quá nhiều rủi ro, nhưng lại không hề đính kèm một cái bản xử lý đề phòng nào hết. Còn những dự án của Vi lại có ít rủi ro hơn, nhưng luôn có đính kèm bản xử lý trường hợp rủi ro. Cô chỉ biết là tôi đã bổ nhiệm Vi lên chức trưởng phòng, nhưng cô có biết là tôi cũng đã làm bản đề bạt cho cô lên chức quản lý dự án không? Chị nói thật sao? Tất nhiên là tôi nói thật. Chị, năng
lực của cô thật sự tôi luôn ghi nhận. Nhưng mà chính cô ngày hôm nay cô đã tước mất cái cơ hội của mình. Chị ơi, chị cho em xin lỗi nha chị, em biết em sai rồi. Người mà cô phá hoại đi danh dự cần phải xin lỗi, không phải chỉ có mình tôi đâu. Vi ơi, tao xin lỗi mày nha. Là tao ngu muội, tao hãm hại mày. Tao biết tao sai rồi, mày bỏ qua cho tao nha. Vi ơi, mày xin giùm tao đi Vi. Chị, hay là mình bỏ qua cho Hưng đi chị. Cho dù bây giờ tôi có giữ cô lại thì áp lực tội lỗi và ánh nhìn của mọi người cũng khiến cô không thể nào mà trụ nổi công ty này lâu đó. Cho nên cô cứ đi đi. Với năng lực của cô chắc chắn sẽ tìm được một vị trí tốt ở một công ty khác. Nhưng cô nên nhớ, muốn đi được lên cao thì đừng bao giờ đạp người khác xuống, mà phải học cách thay đổi tư duy của mình để phát triển bản thân.